Le Vietnam est l'invité d'honneur et le pays invité d'honneur de Polytech 2016. Le Vietnam est un pays d'Asie du Sud-Est d'environ 93 millions d'habitants. Sa capitale est Hanoï. Le Vietnam est constitué de 3 grandes régions, le Tonkin, l'Annam et la Cochinchine. Les montagnes et les hauts plateaux occupent les 2/3 du territoire vietnamien qui dispose d'une frontière maritime de 3260 km. 2 sites naturels remarquables sont classés au patrimoine mondial de l'UNESCO. Tout le monde la connaît, la fameuse baie d'Along et puis le parc national de Phong Nha Kebang. Le Vietnam affiche un dynamisme économique remarquable. Il est l'un des Next 11, les 11 pays présentant le plus haut potentiel après les BRICS. C'est également le 5e pays le plus exposé aux risques climatiques, la montée des eaux, l'érosion, la sécheresse et la salinisation, notamment dans le delta du Mekong, mais aussi des épisodes de mousson plus violents, sont des réalités concrètes qui ont amené les autorités locales à adopter des stratégies d'adaptation climatique. Voilà pour les informations essentielles à connaître. Je reçois pour en parler avec beaucoup de plaisir le ministre des Ressources naturelles et de l'Environnement vietnamien, M. Tran Anh A. Bonjour, bienvenue. Pourriez-vous parler de manière générale du pavillon vietnamien sur Polytech 2016 et nous décrire un petit peu vos attentes ici à Lyon? Dạ, xin chào Bộ trưởng. Xin Bộ trưởng có thể giới thiệu đôi nét về cái gian hàng của Việt Nam tham gia cái triển lãm lần này và những cái mong muốn của Bộ trưởng thông qua cái triển lãm Polytech. Trước tiên là chúng tôi rất là vinh dự lần đầu tiên tham gia Polytech, một cái triển lãm có thể nói rất là có uy tín hàng đầu về công nghệ môi trường của thế giới, cũng như là cái công nghệ về tăng trưởng xanh, thích ứng biến đổi khí hậu. Và đến tham gia cái triển lãm lần này với tư cách là quốc gia danh dự thì chúng tôi đã đến đây mang với cái hình ảnh của Việt Nam, của đất nước đang phát triển, chịu nhiều cái tác động của biến đổi khí hậu, nhưng mà Việt Nam cũng đang hướng tới một cái nền kinh tế bền vững, nền kinh tế xanh. Và ban đầu thì chúng tôi có với cái nỗ lực đó thì nhà nước, chính phủ, các địa phương và các doanh nghiệp cũng đã có một số kết quả ban đầu về công nghệ môi trường mà chúng tôi muốn giới thiệu với bạn bè quốc tế. Và đặc biệt là đến tham dự cái triển lãm lần này chúng tôi muốn để thiết lập các cái mối quan hệ, đề xuất các cái nhu cầu của Việt Nam về công nghệ môi trường, xử lý môi trường, công nghệ sử dụng hiệu quả tiết kiệm năng lượng, rồi các cái công nghệ mà liên quan đến kinh tế carbon thấp, và để xúc tiến các cái hợp tác, đặc biệt là đối với các cái nhà sản xuất, các doanh nghiệp hàng đầu về môi trường và phát triển bền vững của Pháp. Alors pour des raisons de commodité, bien sûr, notre interprète va traduire de manière consécutive les propos de Monsieur le ministre. Okay. Bonjour. Tout d'abord, je voudrais vous remercier pour votre invitation. Et Polytech, selon nous, c'est le premier salon généraliste et très prestigieux du secteur de l'environnement. Cette année, le Vietnam a été choisi comme pays invité d'honneur pour participer à cette 27e édition tenue à Lyon. Nous tenons donc à remercier les organisateurs pour cette mise à l'honneur de notre pays. Lors de notre participation à ce salon, nous souhaitons tout d'abord saisir cette opportunité pour présenter aux amis internationaux les politiques et les accomplissements au Vietnam dans la préservation de l'environnement et dans la résilience au changement climatique. Et également présenter ici des potentialités du secteur au Vietnam qui est soutenu par un milieu d'affaires et d'investissement très favorable pour les investisseurs étrangers. C'est aussi l'occasion pour les entreprises du Vietnam de présenter et de promouvoir les projets qui sont pas loin de nous, dans le hall 4, oui, sur le pavillon Vietnam. Et leurs solutions, les technologies environnementales et les produits issus de l'agriculture biologique, etc. C'est une chance également pour obtenir les expériences des entreprises et des organisations, des experts de premier rang du monde dans le domaine de l'environnement. Et finalement, c'est l'occasion pour nous de renforcer les coopérations internationales, notamment avec la France, dans cette matière. Alors
Alors le slogan du Vietnam sur Polytech, c'est développement durable, Vietnam en route vers une croissance durable. Thì Việt Nam như Bộ trưởng có nói thì Việt Nam tham dự cái diễn đàn lần này, cái triển lãm lần này với cái mục tiêu là tìm kiếm các cơ hội để mà phát triển một cái nền kinh tế Việt Nam theo cái hướng tăng trưởng xanh. Đúng vậy. Hiện nay thì cái chủ trương lớn và chính sách lớn của Việt Nam đó là chuyển đổi cái mô hình tăng trưởng theo hướng là bền vững. Chúng tôi lấy cái đảm bảo cái sự công bằng, cân bằng giữa tăng trưởng kinh tế, môi trường và vấn đề phúc lợi xã hội. Và chúng tôi coi cái phát triển bền vững là nền tảng để Việt Nam có thể xây dựng một cái xã hội thịnh vượng và hạnh phúc. Bởi vậy nên chúng tôi mong muốn là cùng với cái quá trình tái cấu trúc lại nền kinh tế thì cái vị trí vai trò của ngành công nghiệp môi trường, dịch vụ môi trường và cái việc thay đổi cái sử dụng cái năng lượng hóa thạch, năng lượng đen sang năng lượng xanh và sử dụng các cái nguồn năng lượng tái tạo, sử dụng hiệu quả và tiết kiệm nó. Thì đấy là một trong những định hướng mà chính phủ Việt Nam coi vấn đề biến đổi khí hậu là một cái thách thức lớn. Đồng thời chúng tôi mong muốn là cùng với bạn bè quốc tế thông qua các cái thỏa thuận như là thỏa thuận Paris 2015 về ứng phó biến đổi khí hậu, và Việt Nam hiện nay đã rất tích cực tham gia và đã phê duyệt, thì chúng tôi sẽ biến các cái thách thức đó trở thành những cơ hội cho cái sự phát triển bền vững và cái thịnh vượng của đất nước Việt Nam chúng tôi, góp phần vào cái mục tiêu chung của toàn cầu về ứng phó có hiệu quả với biến đổi khí hậu. Comme vous le savez, le Vietnam participe à ce salon avec un slogan développement durable, c'est une base pour un Vietnam prospère. Et comme sujet développement urbain, industriel, agricole, littoral durable, dans le contexte du changement climatique. Vous savez, le Vietnam est un pays en développement et les politiques du Vietnam respectent strictement les trois piliers du développement durable, à savoir l'économie, le social et l'environnement. À cette exposition, nous allons présenter aux amis internationaux les politiques macro dans la protection de l'environnement et du développement durable, l'état de l'IE, des défis du Vietnam en cette matière. Et vous savez que il y a une attention très particulière des dirigeants du Vietnam, dont le parti, l'État, l'Assemblée nationale, le gouvernement et différents ministères, et surtout de la société vietnamienne, dans la préservation de l'environnement. Oui, alors donc vous disiez effectivement que le Vietnam, pays en développement, avec l'ensemble de la société vietnamienne, que ce soit les organismes publics, enfin le gouvernement, les organismes publics, mais aussi les citoyens qui ont bien évidemment, comme dans beaucoup de pays au monde, pris conscience effectivement de la nécessité de préserver l'environnement, de diminuer les effets des gaz à effet de serre, dont indirectement, de toute façon, chaque pays est victime. J'aimerais interroger le ministre sur, je dirais, les technologies qui existent et qui sont montrées ici sur Polytech, les solutions techniques que vous montrez vous et que vous mettez déjà en œuvre au Vietnam. Tôi cũng được biết là đối mặt với các cái vấn đề về biến đổi khí hậu như là ô nhiễm, thì Việt Nam thì có một cái sự đồng thuận rất là cao từ các cấp các ngành, từ chính phủ, quốc hội đến các bộ ngành địa phương, và đặc biệt là sự tham gia của toàn thể xã hội và trong cái vấn đề này. Thì trong cái tham gia triển lãm lần này thì những cái giải pháp nào, những cái công nghệ nào mà Việt Nam mang đến và cũng đã tìm hiểu được ở các cái quốc gia tham gia triển lãm lần này? Như tôi đã nói ban đầu, thì Việt Nam với tinh thần là tham dự triển lãm này là để học hỏi là chính. Còn Việt Nam cũng đã có một số cái kết quả ban đầu, như là các cái đô thị sinh thái bền vững cũng đã được xây dựng, hoặc là các cái vùng duyên hải nó thích ứng với biến đổi khí hậu dựa trên cái nền tảng của hệ sinh thái. Thì Việt Nam cũng có rất nhiều cái phong cảnh thiên nhiên rất đẹp.
thì Việt Nam đến đây để giới thiệu với bạn bè thế giới. Và đồng thời Việt Nam cũng đã có những mô hình công nghệ phù hợp Việt Nam, chẳng hạn như là các cái mô hình về xử lý nước thải của các làng nghề. Quy mô nó vừa phù hợp, sử dụng hiệu quả và tiết kiệm về đất đai, cũng như là ứng dụng các cái thành tựu, chẳng hạn như là sử dụng cái tấm pin mặt trời, năng lượng mặt trời, vân vân. Bên cạnh đó thì Việt Nam quan tâm rất lớn đến cái triển lãm Polytech lần này. Thì đây chúng tôi nhận thấy là bên cạnh là các cái công nghệ rất là đa dạng như là xử lý về nước thải sinh hoạt, công nghiệp, cho đến xử lý rác thải công nghiệp và chất thải nguy hại, thì đã có rất nhiều cái công nghệ mới. Đặc biệt là như chúng tôi thấy rằng là những cái công nghệ như là các cái thành phố thông minh chẳng hạn, thì đã kết hợp được vấn đề môi trường, vấn đề quản lý, quản trị một cái thành phố, cũng như là ứng dụng các cái công nghệ thông tin. Hoặc là có rất nhiều cái lĩnh vực công nghiệp môi trường khác. Chúng tôi cho rằng là nó tiếp cận với một cái hướng rất là tốt, đó là sử dụng một cách hiệu quả, tái chế và coi chất thải cũng như là một loại tài nguyên. Thì ở đây cái điều này thứ nhất là từ các cơ quan quản lý, chúng tôi quan tâm đến vấn đề hoạch định chính sách. Các cái chính quyền địa phương cũng như doanh nghiệp thì quan tâm đến vấn đề quy hoạch cũng như là vấn đề thiết kế, cách thức quản lý các đô thị, từ nông thôn cho đến khu công nghiệp, cho đến là các cái khu duyên hải, vùng ven biển, để làm sao mà chúng ta có thể quản lý một cách bền vững dựa trên các cái công nghệ xử lý được môi trường thật là tốt, cũng như là sử dụng hiệu quả và tiết kiệm các cái nguồn năng lượng. Comme vous le savez, le Vietnam participe à ce salon dans un objectif pour obtenir des expériences de la France et d'autres pays dans le domaine de l'environnement. Les résultats, nous réjouissons des résultats qu'on a obtenus durant ces dernières années après les efforts du gouvernement vietnamien. Dans l'urbanisation durable, dans la gestion efficace du littoral. Vous savez, le Vietnam, c'est un beau pays, il y a beaucoup de paysages. Et pour développer, ce sont des bonnes conditions pour développer un tourisme durable. Pour apporter à ce salon, le Vietnam a, via son pavillon, présenté les politiques du Vietnam et les efforts du Vietnam dans le domaine de l'environnement et dans la lutte contre le changement climatique, mais aussi les modèles, les solutions, les technologies, et notamment, je pourrais dire, c'est un modèle de traitement des eaux usées des villages de métiers au Vietnam. C'est un modèle qui pourrait développer dans d'autres pays, disons, en développement comme nous, puisque c'est un modèle qui incite une utilisation efficace de l'énergie tout en utilisant, par exemple, les panneaux solaires. Notre attention porte également sur d'autres domaines. C'est dans le traitement des déchets issus de l'industrie. Et les nouvelles innovations ici que j'ai visité le salon ce matin, je suis particulièrement impressionné par le modèle l'aménagement des villes intelligentes qui est un modèle à développer dans notre pays pour l'utilisation efficace de l'énergie, l'aménagement et aussi dans la gouvernance de ces villes. En tant que décideurs politiques, nous souhaitons que les villes et nos zones industrielles, agriculture sont orientées. Nous souhaitons profiter pleinement de notre participation avec d'autres partenaires pour une gestion plus durable de notre pays. Alors, je voudrais qu'on fasse peut-être un focus sur effectivement la protection des milieux naturels marins. Je le disais, 3260 km de frontières maritimes. Quelle est l'action, en tout cas la stratégie menée dans ce sens-là pour protéger le littoral, pour
pour redonner à la mer et au maritime toute sa place dans une région qui est énormément soumise à des contraintes de transport. L'Asie du Sud-Est est un endroit où beaucoup de bateaux circulent. Alors comment redonner à la mer et au littoral la priorité? Việt Nam thì nằm ở trong khu vực Đông Nam Á và có cái vùng biển, có thể nói là cái tuyến đường giao thông đường biển cũng khá là tấp nập ở thế giới. Riêng Việt Nam thì có đến hơn 3.000 km đường bờ biển và các cái vùng duyên hải. Thế vậy những cái thách thức nào đặt ra đối với lại những thành phố hay những cái vùng duyên hải như thế này và cái giải pháp của Việt Nam là gì, xin Bộ trưởng cho biết? Đúng như ngài vừa nói, Việt Nam bên cạnh là một đất nước rất đẹp, bởi vì Việt Nam là chạy dọc theo bờ biển và hướng ra biển. Và đồng thời thì Việt Nam cũng là một trong những cái nước mà chịu cái tác động của biến đổi khí hậu rất lớn. Do cái vấn đề về khí hậu cực đoan, vấn đề các cái cơn bão cường độ tăng lên, mật độ nhiều lên, rồi do cái vấn đề liên quan đến cái nước biển dâng, xâm nhập mặn vào trong các dòng sông của Việt Nam, rồi vấn đề bờ biển bị xói mòn. Hàng năm có những khu vực mà chúng tôi mất đến khoảng trên 50 hectare do cái xói mòn. Thì đấy là những vấn đề mà chúng tôi đang đối mặt. Và đồng thời vấn đề biến đổi khí hậu thì bên cạnh cái việc mà gây ra ngập lụt, nhiều đô thị là cái vấn đề triều cường gây ngập lụt, thì cùng với đó thì Việt Nam cũng đang đứng trước cái tình trạng là vấn đề nông nghiệp do xâm nhập mặn cũng đang ảnh hưởng rất lớn. Và cái giải pháp của Việt Nam hiện nay chúng tôi tập trung vào các cái vấn đề giải pháp quan trọng. Thứ nhất là liên quan đến là chúng tôi đã xây dựng cái kịch bản để dự báo cái tác động của biến đổi khí hậu đối với các cái vùng miền của Việt Nam, để đưa ra các cái kịch bản về ngập lụt ở Việt Nam, rồi là xâm nhập mặn ở Việt Nam. Chúng tôi đã đưa ra cái đánh giá về cái tình hình khí hậu cực đoan để dự báo dài hạn đối với Việt Nam. Và đồng thời thì Việt Nam cũng cần phải xem xét lại, rà soát lại toàn bộ các cái quy hoạch về phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam hiện nay trên cơ sở cái kịch bản tác động của biến đổi khí hậu. Và từ đó thì các quy hoạch này phải gắn kết được với cái thích ứng vấn đề biến đổi khí hậu. Chẳng hạn như ở Việt Nam hiện nay đồng bằng sông Cửu Long là đang chịu tác động kép. Tác động kép đó là tác động từ các cái công trình thủy điện ở thượng nguồn từ các nước ở các quốc gia khác, rồi là cái tác động trực tiếp, một trong những cái đồng bằng chịu tác động mạnh mẽ của biến đổi khí hậu. Thì như vậy là các cái khu vực này chúng tôi cần phải có cái quy hoạch lại, tái cấu trúc lại kinh tế, đặc biệt là tính toán để làm sao cái sự phát triển kinh tế xã hội đó thì nó có thể là phù hợp với cái quy luật do tác động của biến đổi khí hậu, và đồng thời thì cũng là giảm tối đa những cái tác động kép, đặc biệt là tác động do các cái hoạt động của con người, các cái công trình mà gây đến đối với các cái đồng bằng đó. Và cái việc ưu tiên đầu tiên của Việt Nam ấy, là Việt Nam cần phải có các cái công trình, giải pháp phi công trình như tôi đã nói, công tác quy hoạch, rồi công tác điều chỉnh lại cái mô hình phát triển kinh tế, cho đến công trình như là vấn đề đê, rồi là các cái hồ chứa nước, vân vân, hoặc là tăng cường cái khả năng về giám sát biến đổi khí hậu, dự báo tốt hơn về vấn đề khí tượng thủy văn. Đấy là những cái công việc mà Việt Nam đang làm. Mà đồng thời Việt Nam là một quốc gia tham gia vào cái thỏa thuận Paris, thì chúng tôi cũng cam kết là ngay từ bây giờ là nền kinh tế phải chuyển hướng theo tăng trưởng xanh. Có nghĩa là Việt Nam phải có kịch bản tính toán và đưa ra lộ trình để cắt giảm phát thải khí nhà kính, dựa trên cái việc mà đổi mới cái cơ cấu kinh tế và cái phát triển kinh tế phải dựa trên những cái năng lượng xanh, năng lượng sạch và sử dụng tiết kiệm hiệu quả hơn. Đấy những cái công việc có thể nói là ưu tiên, những việc làm rất cấp bách trước mắt, những dự án không trì hoãn, và đồng thời thì cũng phải tiến hành rất nhiều công việc có một cái tầm nhìn dài hạn và những giải pháp có tính dài hạn. Vous savez, le Vietnam, c'est un beau pays. Il y a beaucoup de visages, mais également, c'est un des rares pays du monde qui sont les plus vulnérables aux impacts du changement climatique.
Nous avons observé aussi l'intensité des tempêtes, des typhons qui frappent notre littoral, nos côtes. Et le problème des eaux usées aussi, issues de l'industrie, de la vie de tous les jours de la population. L'état le problème de salinisation des fleuves et aussi l'érosion. Il faut savoir qu'il y a des endroits, des régions, à chaque année, on perd à peu près 50 hectares de sol à cause de l'érosion. Et le changement climatique cause également la montée du niveau de la mer. Et ça cause également la perte de sol et la perte de l'inondation dans des villes côtières. Concernant l'agriculture, c'est un défi, un énorme défi pour notre agriculture. Et quelles sont les solutions du gouvernement et du Vietnam? Tout d'abord, nous avons monté les différents scénarios qui pourraient se produire dans chaque région, dans chaque ville. Et il faut évaluer également la fréquence des phénomènes extrêmes qui pourraient arriver dans le temps. Le delta du Mekong, maintenant il doit subir une double effet, c'est-à-dire l'influence néfaste, très très mauvaise des infrastructures hydrauliques aux sources et aussi un effet direct de la montée de la mer. Donc il est nécessaire et urgent d'accélérer une restructuration économique, sociale et pour que ça soit approprié et pour réduire au maximum les impacts des activités humaines. Et nous donnons une priorité à des solutions comme la modification du modèle de développement économique. C'est toujours, encore une fois, je pourrais répéter, il faut que ça tourne autour des 3 piliers du développement durable. La prévention joue un rôle très important. Et je pourrais profiter de cette occasion pour vous rappeler de notre participation à la COP 21 à Paris, avec les engagements très précis et concrets du Vietnam. Donc c'est une feuille de route d'application que l'ensemble de notre pays, de notre système politique est en train de réaliser. Alors justement, le Vietnam a signé récemment l'accord COP21 et le plan d'action surtout pour la mise en œuvre de l'accord de Paris sur le changement climatique. Quels avantages, finalement, en deux parties, hein, quels avantages et quelles difficultés le Vietnam connaît-il, va-t-il connaître vis-à-vis de cet engagement qui est fort? Mới đây thì Việt Nam đã ký kết và phê duyệt cái thỏa thuận Paris và kế hoạch thực hiện cái thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu. Thì Bộ trưởng có thể cho biết là những cái thuận lợi và khó khăn gì của Việt Nam trong cái vấn đề này? Việt Nam phê duyệt cái thỏa thuận biến đổi khí hậu, nó thể hiện cái cam kết chính trị của Việt Nam trước một cái vấn đề rất lớn có tính toàn cầu, đó là biến đổi khí hậu. Cái việc mà Việt Nam tham gia vào cái thỏa thuận này ấy, thì trước tiên là một cái đất nước đang phát triển, mới phát triển, nên khi cam kết thì Việt Nam có thể nói là đứng trước rất nhiều thách thức. Thách thức lớn nhất có thể nói là cái nền kinh tế Việt Nam hiện nay đang cần phải tiêu thụ rất nhiều năng lượng, đang cần phát triển. Trong khi đó thì Việt Nam phải tính đến là trong cái mô hình sắp tới là phải cắt giảm cái phát thải khí nhà kính, có nghĩa là phải tính toán đến vấn đề năng lượng. Rồi kèm theo vấn đề để cắt giảm cái phát thải khí nhà kính thì phải đổi mới công nghệ. Thì nó đòi hỏi một cái nguồn lực rất lớn mà chính phủ rồi các địa phương cũng như các doanh nghiệp Việt Nam cần phải đầu tư. Rồi khi tham gia vào thỏa thuận thì có rất nhiều chính sách và các cái văn bản pháp luật của Việt Nam cần phải hài hòa với thỏa thuận này. Thì đây là một vấn đề cũng có thể nói đặt ra rất là khó khăn cho Việt Nam.
trong thời điểm này. Tuy nhiên thì chúng tôi coi vấn đề biến đổi khí hậu cũng là một cái thách thức hiện hữu ở Việt Nam hiện nay. Cái tác động biến đổi khí hậu rất lớn, bởi vậy nên là cái việc cam kết vào thỏa thuận cam kết ứng phó biến đổi khí hậu đó là trách nhiệm của một bên tham gia cái công ước đó. Và đồng thời chúng tôi coi cái thách thức này nó đòi hỏi Việt Nam cần có sự thay đổi của cái mô hình phát triển kinh tế của mình, mô hình mà trước đây chủ yếu dựa vào vấn đề khai thác tài nguyên, dựa vào cái nguồn năng lượng hóa thạch và dựa vào cái chi phí môi trường thấp. Thay đổi cái mô hình đó, đấy là một cái cơ hội để Việt Nam thay đổi mô hình phát triển của mình. Và như vậy thì chúng tôi thấy có thuận lợi là khi tham gia thì Việt Nam sẽ cùng với cộng đồng các nước, chẳng hạn như hôm nay tham gia Palutech thì chúng tôi đã thấy rằng là có thể trao đổi, chia sẻ rất nhiều cái từ vấn đề kinh nghiệm quản lý cho đến những cái vấn đề về cái công nghệ mà sản xuất, cũng như là các cái công nghệ liên quan đến xử lý môi trường, hoặc là các cái công nghệ nó thân thiện với môi trường theo hướng kinh tế carbon thấp. Đây là một cái điểm mà chúng tôi có thể tận dụng được cái hợp tác quốc tế để trao đổi, chia sẻ và tiếp nhận những công nghệ mới. Và đồng thời là với cái trách nhiệm của mình thì chúng tôi cho rằng là cái thỏa thuận Paris cũng đang xuất hiện những cái cơ chế hợp tác giữa các nước phát triển và các nước đang phát triển thông qua những cái nguồn lực trong cái thỏa thuận đó, các cơ chế về tài chính trong thỏa thuận đó, các cái cơ chế về chuyển giao công nghệ, hoặc là vấn đề về đào tạo, phát triển nguồn nhân lực. Thì đấy là những điều mà chúng tôi cho rằng khi tham gia thỏa thuận này thì Việt Nam với tư cách là một cái nước đang phát triển, một nền kinh tế mở, thì Việt Nam hoàn toàn có thể hội nhập sâu với bạn bè quốc tế, và đặc biệt là trong lĩnh vực về ứng dụng các công nghệ về xử lý môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu. Comme vous le savez, le Vietnam a ratifié la feuille de route d'action de l'accord de Paris sur le climat, donc concrétisant les engagements du Vietnam dans la lutte contre le changement climatique et la réduction des gaz à effet de serre. Le défi qui est posé pour le Vietnam, vous savez, c'est un pays en développement et notre besoin de développement économique est très fort. Et si on dit développement économique, ça demande la consommation de beaucoup d'énergie. Or, le contraint, c'est que le Vietnam doit apporter ses engagements pour réduire les gaz à effet de serre. Donc, c'est un grand défi pour nous. C'est 8%. L'objectif, c'est 8% de réduction des gaz à effet de serre. L'objectif, c'est de réduire de 8% la totalité des gaz à effet de serre vers 2030. Et comme si avec un appui financier de la communauté internationale, pour aller plus loin. Et un autre défi pour nous, c'est que notre système, notre modèle d'économie est en transition vers une croissance verte, une croissance plus durable. Cela pose beaucoup de problèmes, et surtout dans notre système de loi qui ne sont pas encore perfectionnés en matière de développement durable et développement et la lutte contre le changement climatique. Mais en même temps, nous trouvons à côté des difficultés, nous avons des avantages à tirer de cette situation. C'est que la volonté politique de l'ensemble du système politique est très forte, et beaucoup de stratégies. Il y a des stratégies nationales contre le changement climatique, les programmes d'action au niveau national et au niveau local, et beaucoup de lois qui ont été promulguées par l'Assemblée nationale, comme la loi sur la protection de l'environnement, la loi sur l'utilisation des ressources naturelles, beaucoup de lois concernant. Et il y a une autre volonté une prise de conscience importante de la population du Vietnam, et surtout parmi la jeunesse vietnamienne qui joue un rôle remarquable dans ce problème. La coopération internationale également, parce que
nous sommes dans l'intégration internationale économique très forte et les opportunités qui apportées au Vietnam sont importantes dans ce domaine de l'environnement. Et la COP 21, donc on a trouvé il y a des nouveaux mécanismes qui pourraient aider les pays en développement comme le Vietnam dans ses actions pour assurer sa tenue de contribution à la réduction des gaz à effet de serre. Les mécanismes et dans la formation, l'utilisation des ressources humaines. Donc ce sont des avantages que nous pourrons trouver que nous pouvons bénéficier. Oui, on comprend à travers ce que vous nous dites finalement que l'avantage, c'est la prise de conscience, c'est la population et notamment les jeunes, vous le disiez, qui sont très attachés à la protection de l'environnement, un vrai changement de modèle avec la difficulté dans un pays en développement de limiter sa consommation d'énergie et donc de produire moins de gaz à effet de serre. Et aussi, on le comprend, une espèce pas de rupture, mais de transformation politique, notamment en termes de législation, notamment en termes de ce qu'on appelle le measuring, reporting and verification, qui fait partie de l'engagement que les pays ont pris en disant vous pourrez mesurer, on mesurera et on pourra vérifier effectivement ce qu'on a fait. Merci beaucoup, Monsieur le Ministre, d'être venu sur le plateau de Polytech TV. Je voulais rappeler juste que vous allez, non pas vous, mais votre délégation, proposer une conférence justement sur les politiques environnementales du Vietnam et les potentiels de collaboration entre la France et le Vietnam. Ce sera sur l'espace plénier durant la semaine. Vous allez aussi rencontrer Madame Ségolène Royal, ministre de l'Environnement. Vous allez rencontrer le président de l'ADEME, les élus locaux, la région Rhône-Alpes, le maire de Lyon aussi également. Et vous participerez à une visite des sites industriels de l'écoquartier de Confluence, des centrales de traitement de déchets dans les villes et des provinces du sud de la France. Donc un programme très chargé pour vous. Merci beaucoup d'être venu sur le plateau de Polytech TV. Bon salon. Et le pavillon Vietnam se trouve dans le hall 4, un peu plus loin. Merci à vous et à très bientôt. Tôi thấy là cái chương trình làm việc của đoàn Việt Nam của Bộ trưởng thì ngày hôm nay ở diễn đàn này thì rất là dày đặc. Chúng ta có các cái buổi gặp gỡ, các cái diễn đàn khác nhau và xin cảm ơn Bộ trưởng. Merci, on se retrouvera plus tard pour une nouvelle émission sur ce même plateau.